Lời tiên tri Parker gây sốc. Elon Musk chính là hoàng đế La Mã trong kiếp trước. Tiên tri Parker, Elon Musk là hoàng đế La Mã chuyển sinh. Hôm nay tôi muốn nói về Elon Musk. Tôi nghĩ Elon Musk là một người thật sự thú vị. Tôi sẽ nói về việc tôi nghĩ anh ấy là ai trong tiền kiếp. Triết lý nhân sinh mến chào quý vị khán thính giả đang theo dõi chương trình trên kênh Triết lý nhân sinh. Quý vị thân mến, trong video đầu tháng 1 năm 2025, nhà tiên tri người Anh Craig Hamilton Parker đã có những dự đoán về tình hình chính trị trên thế giới. Đồng thời, ông Parker còn bàn về một chủ đề khá thú vị. Elon Musk là ai trong tiền kiếp? Elon Musk vừa có bộ óc thiên tài, có tư duy nhạy bén, có tầm nhìn vượt xa thời đại, lại có cá tính mạnh mẽ và đôi khi có phần lập dị. Liệu quý vị đã đoán ra chưa? Anh sẽ là chuyển sinh của ai trong lịch sử? Câu trả lời sẽ được hé lộ trong nửa cuối của video này. Còn bây giờ, mời quý vị cùng lắng nghe những dự đoán chính trị mới đây của ông Parker. Nhiều chính khách mất chức, chính trị nghiêng về cánh hữu. Bàn về các chính trị gia của Anh, ông Parker cho rằng Thủ tướng Anh Keir Starmer vốn đã mất lòng dân, nay lại bị lên án vì đã không truy tố một số vụ án của các băng đảng lạm dụng trẻ em khi ông Starmer còn là giám đốc công tố Anh. Ông Parker nói, tôi dự đoán điều này sẽ trở thành một vấn đề lớn. Chúng ta sẽ thấy những bí mật giấu kín của các chính trị gia dần dần được hé lộ. Tôi đã từng nói rằng vẫn còn rất nhiều điều ẩn giấu trong cuộc đời của ông Starmer. Dường như vẫn còn có nhiều điều chưa tiết lộ và chưa được tìm hiểu. Còn có một số bí mật trong cuộc đời Starmer mà ông ấy muốn chôn vùi và quên lãng. Vậy tại sao người ta không điều tra sâu hơn khi họ có cơ hội? Tại sao họ lại nhắc đến chuyện xưa cũ ấy vào đúng lúc này? Người dân Anh, cho dù đã từng bỏ phiếu bầu Starmer hay không, thì đến nay đều tức giận trước việc ông nói một đằng là một nẻo. Mọi người kêu gọi chính phủ phải hành động. Điều này gây áp lực lên chính phủ Anh và đòi hỏi chính quyền phải giải quyết những vấn đề ấy một cách mạnh mẽ hơn. Tôi cảm thấy điều đó sẽ gây ra nhiều xáo trộn trên thế giới, bởi vì mức độ lạm dụng trẻ em đã bị che đậy từ lâu. Trên thực tế, ở Mỹ cũng có nhiều cuộc bàn luận sôi nổi về vấn đề lạm dụng trẻ em, không chỉ liên quan đến các băng nhóm tội phạm mà còn liên quan đến giới chính trị. Vậy tại sao vấn đề này lại bị che đậy? Nếu không bị che đậy, thì ai sẽ phải chịu trách nhiệm về vấn đề này? Ông Parker nói tiếp, tôi thấy mọi chuyện trở nên đặc biệt nghiêm trọng vào năm 2025 và lúc này ngọn lửa đã bùng lên ở Anh. Tôi đang theo dõi tất cả và tôi dự đoán sẽ có một vụ nổ lớn về vấn đề này. Như đã dự đoán trước đây, tôi nghĩ Thủ tướng Anh Keir Starmer sẽ nhanh chóng mất chức. Tôi đã nói về điều này trước đây và tôi nghĩ ông Starmer sẽ bị loại, bởi vì Vương quốc Anh là quốc gia duy nhất có điều bất thường vào thời điểm này. Trong dự đoán về năm 2025, ông Parker cho rằng Tổng thống Pháp Emmanuel Macron sẽ là người tiếp theo thất thế và sẽ sớm mất chức. Ông Parker cũng đề cập đến sự trỗi dậy của cánh hữu ở Pháp và Đức, và điều này đang diễn ra hiện nay. Ông Parker nói, hãy xem, Macron sẽ sớm từ chức. Trước đây tôi đã nói rằng Thủ tướng Canada Trudeau sẽ từ chức, và điều này đã xảy ra. Tôi cũng nói ông Trump sẽ bị ám sát, và chuyện này xảy ra chỉ vài ngày sau đó. Bây giờ, tôi nghĩ ông Macron cũng sắp rời đi. Điều đó cũng tốt thôi bởi nước Pháp đang gặp rất nhiều khó khăn. Theo nhiều cách, chúng ta đang chứng kiến sự chuyển dịch từ cánh tả sang cánh hữu. Chúng ta thấy điều đó ở Pháp, chúng ta thấy điều đó ở Đức, chúng ta thấy điều đó ở Thụy Điển. Chúng ta thấy điều đó ở cả những quốc gia tự do nhất, đó là Thụy Điển và Hà Lan. Người dân Mỹ cũng cảm thấy mệt mỏi với xu hướng chính trị này. Cho dù đó là cánh tả, là người theo chủ nghĩa tự do, là văn hóa tỉnh thức, hay cho dù bạn có gọi đó là gì đi nữa, thì hết thảy đều nghiêng về cánh tả một cách điên rồ. Trên thực tế, nền chính trị ổn định nhất là khi các chính trị gia giữ được sự trung lập. Đó chính xác là những gì đảng bảo thủ đã làm. Chẳng phải người ta nói rằng cần phải nhắm vào vị trí trung tâm đó sao? Nhưng bây giờ vùng đất trung tâm đã trở thành vùng đất hoang. Mọi người chia làm hai phe, có quá nhiều người ở cả cánh tả và cánh hữu. Điều này tạo cơ hội cho những kẻ điên rồ lên nắm quyền ở mọi nơi. Ông Parker tiên đoán, Thủ tướng Starmer sắp từ chức. Tôi nghĩ chính phủ lao động sẽ tự gây ra rắc rối và họ sẽ bị thất bại vào cuối năm 2025.
Chúng ta thấy nhiều đợt tăng thuế và những thứ tương tự. Điều này làm xáo trộn chiến trường và sẽ có rất nhiều người không hài lòng về việc xây dựng nhà ở. Và chúng ta có thể sẽ thấy những cuộc biểu tình trở thành cuộc bạo động. Vẫn còn một số vấn đề chưa được giải quyết ở Vương quốc Anh, đặc biệt là vấn đề nhập cư bất hợp pháp. Trên đây là một số dự đoán chính trị của ông Parker. Còn bây giờ, chúng ta hãy đến với một câu hỏi khác. Elon Musk đã từng là ai trong tiền kiếp? Kiếp trước của Elon Musk. Ông Parker nói, Elon Musk là một người đàn ông rất mạnh mẽ. Anh đã làm được rất nhiều điều đáng kinh ngạc trong cuộc đời mình. Công ty đầu tiên anh thành lập có tên là Zip2. Musk đã kiếm được rất nhiều tiền bằng cách bán Zip2, sau đó gia nhập PayPal và kiếm được một khoản tiền khổng lồ khác. Sau đó, anh tham gia vào nhiều hoạt động kinh doanh khác nhau. Và bây giờ, anh có SpaceX và Tesla, cũng như các hoạt động trong lĩnh vực trí tuệ nhân tạo, công nghệ thần kinh và đủ thứ khoa học viễn tưởng đáng kinh ngạc. Với khối tài sản kếch xù của mình, chắc hẳn Musk đã từng là một nhân vật quyền lực. Bởi trên đời, nào có ai làm được điều đó từ con số 0 cơ chứ? Nhưng sự thật là, Musk đã gây dựng với 2 bàn tay trắng. Khi mới di cư từ Nam Phi đến Canada, anh chỉ có vài ngàn đô la trong tay. Mặc dù cha của Musk rất giàu có, nhưng bản thân anh lại gần như không có tiền. Điều ấy thật khó tin, nhưng thực tế là Musk đã đi từ con số 0 để có được thành tựu rực rỡ như ngày hôm nay. Có lẽ kiếp trước anh cũng là một nhân vật quan trọng. Ông Parker nói, mỗi lần nhìn Elon Musk, tôi đều thấy anh ấy có vẻ mặt của một bậc đế vương. Nhìn xem, anh ấy có nét điềm tĩnh của một vị hoàng đế. Tôi nhìn thấy bầu không khí của Roma ở xung quanh anh ta. Tôi nghĩ Elon Musk có mối liên hệ nào đó với La Mã cổ đại và linh cảm của tôi là Musk có thể là hoàng đế Hadrian. Mặc dù giờ đây hai người họ trông không hề giống nhau, nhưng tôi thấy Hadrian có rất nhiều điểm tương đồng với Musk. Trên thực tế, những gì họ đã làm có rất nhiều điểm chung. Tôi cảm thấy Musk chính là hoàng đế Hadrian. Tại sao tôi nói như vậy? Hadrian là hoàng đế La Mã, cai trị từ năm 117 đến năm 138 sau công nguyên. Ông là vị quân vương rất quyền lực trong suốt triều đại của mình. Ông cũng là một trong những hoàng đế quyền lực nhất của La Mã. Ông luôn quan tâm đến kỹ thuật, đặc biệt là những tiến bộ trong kỹ thuật, kiến trúc và sự hợp nhất của đế chế Roma vào thời điểm đó. Ông là một kỹ sư hoàng đế. Còn Elon Musk, anh cũng xây dựng di sản của mình trên những ý tưởng tương tự, phải không? Chúng ta hãy nghĩ về các dự án của Elon Musk, chẳng hạn như SpaceX, Tesla và Boring Company. Cả Hadrian và Musk đều có niềm đam mê vượt qua các giới hạn và để lại những công trình vượt qua thử thách của thời gian. Bạn có nghĩ Musk và Hadrian là cùng một người hay không? Hãy nghĩ đến hoàng đế Hadrian. Ông từng đích thân giám sát nhiều công trình xây dựng quy mô lớn, chẳng hạn như bức tường Hadrian ở nước Anh. Bức tường Hadrian đã từng là một công trình kiến trúc khổng lồ vào thời điểm đó. Đây là hệ thống bảo vệ biên giới của đế quốc La Mã. Nó cũng tương tự với Vạn Lý Trường Thành ở phương Đông. Nó cho thấy người La Mã đã chán ngấy người Scotland hay người Anh cổ đại như thế nào, và họ đã đuổi những người này ra khỏi đất nước. Điều này có phần giống với ý tưởng của Tổng thống Trump khi xây dựng bức tường biên giới với Mexico. Có lẽ điều này cũng khơi dậy một phần ký ức xa xưa trong tiềm thức của Musk. Dưới thời hoàng đế Hadrian, đế chế La Mã còn xây dựng đền Pantheon ở thành Roma. Trên thực tế, đền Pantheon là biểu tượng của sự đa dạng văn hóa và là biểu hiện của đa tôn giáo, bởi vì đền mở cửa cho mọi người kính bái tất cả các vị thần. Vì vậy, nếu bạn cầu nguyện nhầm, thì tốt nhất bạn nên đến đền Pantheon và cầu nguyện lại, để đảm bảo rằng bạn không bỏ sót vị thần nào. Tuy nhiên, trong clip này, Musk lại không phải là một nhân vật tôn giáo. Ông Parker nói, tôi có cảm giác Musk có thể sẽ ngạc nhiên trước kỹ thuật xây dựng của đền Pantheon, bởi vì mái vòm đó thực sự phi thường. Nó đã tồn tại cho đến ngày nay và trở thành kỳ quan, một thành tựu vĩ đại của thời đại ấy. Musk cũng có triết lý kỹ thuật thực hành ở các công ty của mình. Anh có tầm nhìn trong việc tạo ra một tương lai bền vững, ví dụ như các mạng lưới năng lượng, xâm chiếm sao Hỏa, xây dựng hệ thống giao thông tiên tiến như Hyperloop. Tất cả đều đòi hỏi cùng một loại tư duy giống như của Hadrian. Bạn nghĩ sao? Bạn có cho rằng Musk có thể là hoàng đế Hadrian không? Tôi cho rằng cả hai đều là những nhà tư tưởng toàn cầu. Hadrian đã đi khắp thành Roma. Ông hiểu nhu cầu của từng vùng miền khác nhau.
Ông không muốn giới hạn bản thân ở Roma, mà còn muốn thống nhất tất cả các khu vực khác nhau trong đế chế của mình. Giờ đây, Musk cũng đang làm những điều tương tự. Musk là một nhà tư tưởng toàn cầu, tầm nhìn của anh vượt ra ngoài trái đất. Các dự án của anh đều nhằm mục đích đoàn kết nhân loại thông qua các chuyến du hành giữa các vì sao. Ví dụ, Musk đang thúc đẩy năng lượng tái tạo. Đây là ý tưởng mang tính nhân đạo toàn cầu trong lòng Musk. Bạn biết đó, các công ty của Musk hoạt động trên phạm vi quốc tế. Những sáng kiến của anh không chỉ dành riêng cho nước Mỹ mà còn vì lợi ích chung của toàn nhân loại. Tôi nghĩ Musk là một người kỳ lạ, luôn có cách biến ý tưởng thành hiện thực. Có thể Musk là cơn ác mộng với những người hợp tác cùng anh, nhưng trong lòng anh vẫn luôn có những ý tưởng nhân đạo. Điều này cũng đúng với Hoàng đế Hadrian. Ông nổi tiếng với việc đưa ra những quyết định không được lòng dân, chẳng hạn như quyết định rút quân La Mã ra khỏi những vùng lãnh thổ quá rộng lớn. Hadrian khá thực dụng về mặt chính trị. Cuối cùng, ông đã ổn định được đế chế và duy trì sức mạnh của đế quốc La Mã. Các công trình kiến trúc ở Roma đều tuyệt đẹp. Rất nhiều công trình vĩ đại ở đó được xây dựng bởi Hadrian. Bạn sẽ kinh ngạc khi thấy quy mô của công trình cũng như những gì Hadrian đã làm. Và Musk cũng là một người như vậy, phải không? Musk cũng thường gây tranh cãi về những gì anh làm. Anh cũng đưa ra nhiều quyết định táo bạo, chẳng hạn như đặt cược tương lai của Tesla vào thị trường xe điện, hay sa thải hầu hết nhân viên Twitter. Đó là một quyết định táo bạo. Tuy nhiên, những lựa chọn gây tranh cãi ấy lại thường dẫn đến những kết quả mang tính đột phá, giúp củng cố danh tiếng, tầm nhìn và tài sản của anh. Cả Musk và Hadrian đều có đặc điểm này. Hoàng đế Hadrian có niềm đam mê sáng tạo mạnh mẽ. Ông có tình yêu sâu sắc với văn hóa Hy Lạp, nghệ thuật Hy Lạp và triết học Hy Lạp. Ông đã dung hợp những điều này vào cuộc sống và tư duy của người dân La Mã. Các công trình kiến trúc của ông không chỉ phản ánh tính thực tiễn, mà còn mang lại tính thẩm mỹ và thể hiện chiều sâu văn hóa. Musk cũng như vậy, anh sẽ nổi giận nếu phát hiện ra chiếc ốc vít trên xe bị đặt sai vị trí hoặc tay nắm cửa không đủ hiện đại. Musk không muốn tạo ra những thứ hoàn toàn thực tế và thô thiển, mà chúng phải giống như những tác phẩm nghệ thuật. Kỹ thuật cũng phải là nghệ thuật. Bởi vậy, Musk rất giống với Hadrian. Musk có khuynh hướng thiên về công nghệ, nhưng ở một mức độ nào đó, khả năng sáng tạo đã thúc đẩy anh. Vì vậy, anh luôn tìm thấy sự cân bằng giữa thiết kế thẩm mỹ và chức năng tiện ích. Từ những chiếc xe bóng bẩy của Tesla cho đến tên lửa Falcon có thể tái sử dụng, các dự án của Musk luôn kết hợp tính thực tế với tính thẩm mỹ trong tương lai. Musk thật sự là một chàng trai tuyệt vời, và anh cũng đang xây dựng di sản của riêng mình. Nếu bức tượng Hadrian đã chứng tỏ hoàng đế có tầm nhìn xa trông rộng và khả năng tạo ra những tượng đài trường tồn với thời gian, thì tương tự như vậy, Musk cũng tạo ra những thay đổi lâu dài cho nhân loại, chẳng hạn như giảm sự phụ thuộc vào nhiên liệu hóa thạch, thúc đẩy quá trình thuộc địa hóa không gian và đảm bảo sự sống còn của nhân loại. Trọng tâm của Musk là tính bền vững, anh luôn tập trung vào tính bền vững. Hoàng đế Hadrian cũng vậy. Ông cũng muốn bảo tồn sức mạnh của đế chế La Mã cho các thế hệ mai sau. Musk là ai trong quá khứ? Bạn có thể cho rằng anh là một người khác. Có lẽ anh ấy giống với hoàng đế Nero hơn, hoặc giống với hoàng đế Vespasian đã xây dựng đấu trường La Mã. Rất nhiều hoàng đế La Mã khác đều có những kế hoạch lớn lao, thậm chí cả người Ai Cập cũng vậy. Nhưng bằng linh cảm của mình, nhà tiên tri Parker luôn tin rằng Elon Musk chính là hoàng đế Hadrian trong tiền kiếp. Quý vị thân mến, những chia sẻ của ông Parker thật thú vị phải không? Nếu mỗi nhân vật kiệt xuất trên thế giới đều là chuyển sinh của một danh nhân nào đó trong lịch sử, thì thật tuyệt khi nghĩ rằng chúng ta đang được sống cùng thời đại với họ. Nếu quý vị thấy video có ý nghĩa, mong quý vị đừng quên ấn nút like, share và đăng ký kênh của Triết lý Nhân sinh để cập nhật những nội dung tiếp theo của chúng tôi. Quý vị có suy nghĩ sao về chủ đề hôm nay? Hãy chia sẻ với Triết lý Nhân sinh trong phần bình luận bên dưới nhé!